Xin kính chào quý vị. Hôm nay chúng tôi xin mời quý vị về miền quê Tân Hiệp để xem coi là cái không khí đón Tết đang là tới gần. Bà con mình đã chuẩn bị những gì. Và hôm nay tôi sẽ đưa các bạn tới thăm một cái con kinh, đó là Kinh 1 thuộc huyện Tân Hiệp. Đây là một cái vùng đất hồi xưa những cái người lớn tuổi gọi đây là vùng Cái Sắn thuộc huyện Tân Hiệp. Vào cái giai đoạn mà năm 1954 khi mà đất nước chia đôi với một cái hiệp định Geneva thì miền Nam Việt Nam của chúng ta nằm trong cái khối Cộng hòa, được chủ quyền từ vĩ tuyến 17 trở vào trong phía Nam, còn từ vĩ tuyến 17 trở ra thì thuộc phe xã hội chủ nghĩa. Và cho tới năm 1975 thì cả hai miền đã được thống nhất. Và khi mà hiệp định Geneva được ký kết thì phía chính phủ Việt Nam Cộng Hòa đã thành lập một cái vùng đất gọi là cái vùng đất Cái Sắn và đưa bà con di cư từ ngoài miền Bắc vào miền Nam. Và đất Cái Sắn thì chạy dài từ Lộ Tẻ thuộc về tứ giác Long Xuyên, chạy dài cho tới tỉnh Kiên Giang, và dọc theo quốc lộ 80 thì người ta xẻ những cái con kinh dọc theo hai bên cái tuyến quốc lộ 80 để cho người dân từ miền Bắc di cư vào Nam sau cái biến cố 1954. Và hôm nay chúng tôi sẽ đưa các bạn về thăm một trong những cái con kinh thuộc vùng Cái Sắn, đó là Kinh 1 thuộc huyện Tân Hiệp ngày nay. Thì đa phần bà con ở đây là người miền Bắc di cư vào miền Nam sau cái biến cố 1954. Thì với cái tấm lòng nhân hậu của bà con miền Nam Việt Nam thì bà con đã lập nghiệp đến đây là 56 năm rồi. Và khi mà đi qua cái bến đò này thì phải đi vô cái con kinh này, và đây gọi là con kinh 1. Có một cái anh lái đò rất là dễ thương, và hàng ngày anh ấy đưa chúng ta đi qua cái con đò này, chở biết bao nhiêu cái nỗi niềm của bà con giữa hai bờ kinh này. Và hôm nay đã là 13 tháng Giêng rồi, xin lỗi quý vị, 13 tháng Chạp rồi. Thì hôm nay tôi mời các bạn về Kinh 1, một trong những cái con kinh thuộc miền đất Cái Sắn này, xem coi bà con mình chuẩn bị đón Tết ra sao. Và cái bến đò này thì hiện nay do cái tình hình dịch bệnh cho nên là cái người chủ lái đò người ta cũng làm rất là kỹ, có những cái phòng cách ly để cho hạn chế những cái dịch bệnh có thể lây lan. Cho nên là chị lái đò cũng làm một cái phòng kính rất là thẩm mỹ, chắc chắn để cho tránh cái lây lan dịch bệnh. Rồi xin mời quý vị đi vào trong kinh. Đây là cái Kinh 1, một trong những con kinh sầm uất nhất của huyện Tân Hiệp. Ở đây là miền Tây Nam Bộ cho nên là giao thông thì chủ yếu là sông nước. Trước đây thì cái vấn đề giao thông của bà con chủ yếu là bằng xuồng ghe, nhưng mà những năm gần đây thì giao thông đã được phát triển. Quý vị thấy trước mặt quý vị là những cái con đường tráng bê tông rất là rộng rãi, xe hơi có thể đi vô được. Dọc theo các cái con kinh này thì bà con sống chủ yếu là bằng sản xuất nông nghiệp. Vâng, từ sau cái biến cố 1954 thì chính phủ Việt Nam Cộng Hòa
đã đưa một số lượng lớn người dân từ miền Bắc di cư vào Nam để sinh sống dưới sự bảo bọc của nền Cộng Hòa, cũng như là tấm lòng nhân ái của bà con miền Nam nhường cơm xẻ áo. Với cái chính sách người cày có ruộng của chính quyền Việt Nam Cộng Hòa trước đây thì đa số là bà con đều có ruộng canh tác, có nhà cửa trù phú. Miền Tây Nam Bộ, đặc biệt là vùng sông nước Cửu Long này thì nổi danh là một cái vựa lúa của cả đất nước. Và ngày hôm nay, sau bao những cái biến cố thăng trầm thì cuộc sống của bà con cũng đã tạm dần đi vào ổn định. Ngày hôm nay là ngày cuối tuần rồi, cũng là những cái ngày cuối cùng của năm cũ sắp hết. Dành một chút thời gian để mời quý vị, mời các bạn về thăm một miền quê. Cũng xin chia sẻ với quý vị là nhà mình ở đây từ những ngày đầu tiên của miền đất cái sắn này được hình thành trước 1975 cho tới nay, mình cũng đã từng chứng kiến rất là nhiều những cái biến cố thăng trầm của cuộc sống. Mặc dù là mình đã đi làm ăn ở nơi rất xa rồi, nhưng mà vẫn không thể nào quên được cái mảnh đất quê hương, nơi đã từng cưu mang nuôi nấng mình cho tới ngày hôm nay. Đó là nhờ miếng cơm manh áo của miền cái sắn Nam Bộ này. Hôm nay mời các bạn đi về nhà mình để cùng thăm lại cái nơi mà mình đã từng sinh sống ở đây, xem coi là bà con mình đã chuẩn bị đón Tết thế nào. Vâng, cặp theo cái tuyến lộ là bà con cũng bắt đầu tấp nập để bẻ lá mai rồi. Nhà mình cũng có mấy cây mai các bạn. Chút xíu nữa sẽ mời các bạn tham quan cái vườn nhà mình coi là những cái cây mai năm nay nó phát triển thế nào. Mình cũng rất là thích cây cảnh, nhưng mà bề bộn công việc quá các bạn, cho nên cũng bỏ bê, không có ai chăm sóc. Con đường này thì ngày 2 buổi mình đi về trên con đường này, chứng kiến rất nhiều những cái biến cố của lịch sử. Và ngày hôm nay thì lại có dịp dẫn các bạn trở về với quê hương của mình. Quý vị thấy là ở bên kia sông đó là một ngôi thánh đường mang cái tên là Giáo đường Sứ Thánh An Tôn, thuộc xã Tân Hiệp B của huyện Tân Hiệp. Ngôi thánh đường này cũng là một ngôi thánh đường lớn của huyện và được cha cố An Tôn Nguyễn Bá Lộc xây dựng từ những ngày đầu tiên khi mà Ngài cùng với các giáo dân của Ngài vào đây lập nghiệp. Bây giờ thì Ngài cũng đã mất rồi, và mọi người thì vẫn coi Ngài như là một người cha tinh thần đã dìu dắt tất cả các cái giáo dân ở đây. Đa phần ở đây là người miền Bắc di cư năm 1954 sau cái biến cố chia đôi đất nước, thì bà con được vào đây dưới cái sự bảo bọc thương yêu của người miền Nam. Cho tới ngày nay thì cũng đã hơn nửa thế kỷ rồi, nhưng mà bà con vẫn còn giữ những cái nét sinh hoạt đậm chất của miền Bắc. Và kinh tế ở đây thì chủ yếu là bà con trồng lúa các bạn, trồng lúa. Lúc trước thì có một vụ thôi, nhưng mà bây giờ thì đã lên 2 vụ, có một số nơi đã 3 vụ rồi. Chính vì vậy mà đời sống cũng bớt khó khăn hơn. Quý vị thấy là đường xá rất là sạch đẹp. Vâng. Ở thôn quê thì bình an phải không các bạn? Chính vì vậy mà mình
cứ thích gắn bó với lại cái nơi êm đềm này, chất chứa bao là nhiêu kỷ niệm rồi. Quý vị thấy là dòng sông này rất là nhiều lục bình, xanh ngắt một màu lục bình, nhiều tới mức độ mà tàu thuyền không có đi lại được các bạn. Do ở thượng nguồn người ta dỡ trà hoặc là cái gì đây người ta xả ra sông và nó theo dòng nước nó trôi về đây. Và quý vị thấy là kín đặc hết cả một con kênh. Lúc trước thì không có nha các bạn, lúc trước thì rất là ít, thỉnh thoảng mới có một ít thôi. Nhưng mà bây giờ thì mỗi một lần mà cái mùa này thì lục bình người ta xả ra rất nhiều. Vâng, kính thưa các bạn, mỗi một độ xuân về cùng với sự nôn nao chờ đợi cái không khí ngày Tết đang đến rất gần, với những cái hình ảnh bà con đang là sửa soạn nhà cửa sơn phết lại, cái gì cũng mới hết. Một trong những cái hoạt động đón Tết đó là cái việc mà bà con đang là lặt lá mai. Vâng, cứ mỗi một độ khoảng là 13 tới 15 tháng Chạp hàng năm thì bà con bắt đầu lặt lá mai để cho kịp ra bông vào đúng ngày Tết. Vâng, một điều rất là kỳ diệu là muốn có một mùa xuân với những cánh hoa vàng sặc sỡ thì chúng ta phải lặt bỏ hết những cái cũ đi. Những cái lá già nua phải được vặt bỏ để đón chào những cái mầm sống mới, những cái nụ hoa tươi thắm. Đây là nhà mình rồi nha các bạn. Vâng, nhà mình đây, quý vị thấy là có hàng bông trang. Mời quý vị ghé lại để cùng với mình tham quan cái cảnh nhà quê coi thế nào nha các bạn ha. Rồi mình dựng xe xuống nha các bạn, đi một vòng bên ngoài cho các bạn là thấy là ở trước nhà mình thì có hàng rào, hàng bông trang cũng đang là nở vàng, nở đỏ hết cả một cái hàng dậu của mình rồi. Đây là toàn cảnh ở vườn quê nhà mình nha các bạn. Vâng, thỉnh thoảng có một vài chiếc xe vội vã qua lại trên cái con đường này. Vâng, quý vị thấy là với những cái dàn bông trang rất là đẹp. Đây là toàn cảnh cái ngôi nhà ở quê nhà mình. Không có người ở các bạn, cho nên là nó cũng xuống cấp lắm rồi. Bây giờ mình sẽ mở cái cổng này ra để mời các bạn cùng với mình đi tham quan cái cảnh quê coi như thế nào nha các bạn ha. Dạ, đây là cái mình sẽ mở cái cổng ra. Dạ. Có chiếc xe hơi chạy trong kinh này. Đường xá có thể xe hơi cũng có chạy được rồi nha các bạn nha. Đây là cái vườn nhà mình. Khung cảnh thì êm đềm phải không các bạn? Ây da, quá bề bộn phải không? Không có người ở các bạn. Rồi mời các bạn chúng ta đi một vòng xem coi là khung cảnh ở quê nhà mình như thế nào nha các bạn ha. Mình cũng có trồng được một ít kiểng, các bạn thấy không ạ? Ở trước cổng nhà mình là trước cổng đây là có một cây sung nha các bạn. Vâng, cây sung rất là nhiều trái. Chắc là tới dịp Tết này là sẽ sung tốt đây. Hy vọng là một năm mới sẽ có nhiều những cái sự thay đổi theo cái hướng tích cực hơn. Dạ, mời các bạn đi. Các bạn thấy sung rồi, rất là nhiều trái. Vòng lại đây cho các bạn coi. Cây sung nhỏ thôi các bạn, nhiều trái, đặt trái hết nha các bạn. Trái từ gốc lên. Dạ.
Cây sung này của một người bạn cho mình cách đây cũng 2-3 năm mà. Cây mai này đã ra bông rất là nhiều rồi. Chưa tới Tết mà đã ra bông nhiều rồi các bạn nha. Cây mai này đón Tết sớm rồi phải không các bạn? Cũng tốt thôi các bạn. Cây mai này mình trồng cũng 3-4 năm rồi, nhưng mà chắc là bỏ đi nhiều nên là nó nắng. Và bây giờ mời các bạn xem một cái cây mai của mình nha các bạn. Cây mai ở trên chậu không chăm sóc được, cho nên là cành lá nó cũng xơ xác ha các bạn ha. Cây mai này của một người bạn cũng cho mình cách đây 3-4 năm rồi, nhưng mà không chăm sóc cho nên là nó cũng không có được sung lắm. Đây còn có chậu sứ nhé các bạn ha. Chậu sứ gốc cũng lớn lắm rồi, nhưng mà bông ít, hy vọng là tới Tết nó sẽ có kịp chỗ bông. 2 gốc sứ nên cho các bạn ha. Chiếu lại gần cho các bạn coi. Gốc cũng bự dữ lắm rồi nha các bạn. Gốc bự dữ lắm mà các bạn. Nếu mà có người chăm sóc thì chắc là nó cũng đẹp đây. Rồi đây là một cái chậu bông giấy. Bông giấy cũng đang ra bông sặc sỡ rồi. Đây là một cái chậu bông giấy lớn hơn của một anh bạn ở Dục Tượng cho. Cũng đang ra bông nhiều lắm rồi. Đi một vòng xem cho các bạn xem coi, là chiếu gần lại cho các bạn coi cái gốc coi. Đây là cái gốc của cái cây bông giấy nha các bạn. Ra bông nhiều lắm rồi. Chắc chắn là tới Tết thì nó sẽ còn sặc sỡ hơn nữa. Tối quá biết các bạn có thấy không ạ? Đó là cây bông giấy ha các bạn. Rồi ở góc vườn này có một cái cây bằng lăng nha các bạn. Cây bằng lăng này thì nó nở bông vào đầu mùa hè cơ, cho nên bây giờ thì không còn bông nữa các bạn. Bằng lăng thì bông màu tím cũng đẹp lắm, mình cũng thích màu tím. Rồi đây là một cây mai. 2 ngày trước mình cũng có về mình lặt lá được cái cây mai này rồi các bạn. Vâng, cây mai này cũng lớn nha các bạn. Cả tàn nữa chắc khoảng 2,5 mét, cả tàn, cao khoảng chừng 2 mét ngoài ha các bạn ha. Cũng đang là có bông rồi. Để mình mới lặt lá, các bạn thấy là bông rất là nhiều, có nụ rất là nhiều rồi. Hy vọng là Tết này sẽ nở bông đúng vào dịp Tết. Đây, ở nhà quê mình nha các bạn ha. Đây là một cái cây mai chiếu thủy. Cây mai chiếu thủy này thì cách đây khoảng chừng 30 năm rồi. Có dịp mình đi thăm mộ ba mình ở như Vị Thanh, Chương Thiện. Lúc đó ba mình đi lính nên là bị tử trận và chết tại Vị Thanh, Chương Thiện đó. Bây giờ gọi là Hậu Giang đó các bạn. Thì trong một lần thăm mộ thì mình xin được một hai cái cây mai chiếu thủy nhỏ xíu mà bây giờ nó đã lớn như thế này rồi. Nó có trên 30 năm rồi các bạn. Và ở đây một cây mai lớn của mình nữa nha các bạn. Cây mai này thì hôm nay mình về mình định là sẽ bẻ lá cây này. Cây mai này cũng rất là nhiều nụ nha các bạn. Hôm qua mình đã bẻ lá được một cái phần ngọn này. Từ gốc trở lên cho tới ngọn nó khoảng chừng 2,5 mét các bạn. Còn bề ngang tính cái hoành của nó gồm cả tán luôn thì nó chắc cũng trên dưới 2 mét các bạn. Đây cho các bạn coi, ngò gai rất là nhiều. Ngò gai này là mọc hoang vu thôi nha các bạn nha. Tự động nó mọc ấy. Ở nhà quê dễ ăn không các bạn. Bảo đảm là các bạn về đây là ăn rau sạch,
tự nó mọc nha các bạn, không phải trồng gì hết. Đây là cái cây mai của mình. Cây mai này là cây mai giống như mai dạo Thủ Đức á. Nó từ 10 tới 12 cánh nha các bạn. Và vì mình trồng dưới đất cho nên là nó rất là sung, và nó mỗi một năm mà nó nở bông á thì nó kéo dài khoảng chừng tầm tới nửa tháng, tới khoảng 14, 15 mà bông nó vẫn còn đặc hết. Mai mốt mà mình tới Tết nó nở bông thì mình sẽ quay lại để cho các bạn xem. Bây giờ thì đây các bạn thấy nụ nhiều lắm, nụ nhóc hết trơn. Các bạn thấy không ạ? Mỗi một nhánh, mỗi một nụ đầy hết trơn các bạn. Đây là một các bạn thấy không? Nụ rất là lớn nha các bạn. Từ 10 tới 12 cánh, 15 cánh luôn các bạn. Đây là cái dòng mai giống như là mai dạo Thủ Đức đó các bạn. Cái gốc nó thì khoảng chừng 40 rồi các bạn. Tối quá. Các bạn có thấy cái gốc đó không ạ? Cái gốc nó khoảng chừng 4-50 rồi. Có dịp mình sẽ review lại. Mời các bạn đi xem luôn. Mình đây có một cái cây bằng lăng. Cây bằng lăng này cũng cây bằng lăng tím nha các bạn. Các bạn thấy không? Không có thời gian để sửa sang. Chứ nếu mình sửa sang lại thì chắc cũng đẹp lắm đây. Mình định là mình sẽ làm một cái khu công viên nhỏ nhỏ để lâu lâu mời các bạn về chơi. Đây là cái cây mai, xin lỗi các bạn, cây bông giấy màu trắng nha các bạn. Có pha lẫn một cái chùm màu vàng nữa, rất đẹp nữa các bạn. Mời các bạn đi xem luôn. Đây có một cây mai này mình đã lên chậu rồi. Cây mai này thì nay mai mình sẽ cho người đi lặt lá luôn là kịp Tết nha các bạn ha. Đây, các bạn thấy cây mai đẹp. Cây mai này là cây mai dáng tàn thông nha các bạn ha. Tối quá không thấy rõ đâu. Đây cũng là một cái bông giấy nữa. Có một cái bức tượng gọi là bức tượng kình ngư, các bạn thấy không? Một cái cô kình ngư đang là chuẩn bị phóng xuống hồ. Mình sưu tầm về để mai mốt mình làm một cái hồ tắm ở quê mà các bạn. Bây giờ ở bờ sông thì cũng ô nhiễm lắm rồi, chứ không còn trong lành như lúc trước nữa đâu. Cho nên mình định làm một cái hồ tắm để thỉnh thoảng cho bạn bè, anh em, con cháu về chơi. Đây là có một cô gái, cái bức tượng này. Bức tượng này cô gái đang là có một cái bầu nước nha các bạn. Để hoang phế hết rồi, không ai chăm sóc. Cô cũng ngồi một mình buồn, rong rêu bám hết đầy mặt rồi. Rồi bây giờ còn một cái có một con cho các bạn là coi một cái cây mai nha các bạn ha. Đây là cái cây mai này là cây mai cúc bi các bạn. Mình trồng mình ghép được khoảng mấy tháng rồi, nhưng mà chắc nửa năm rồi, nhưng mà bỏ bê cho nên là không có ai mà chăm sóc, cho nên là bây giờ mình lặt lá lên để cho nó thay lá mới. Nhưng mà nó cũng có bông nha các bạn nha. Các bạn thấy không? Cũng có bông. Quý vị thấy mình để trên một cái đế, có cái chậu lên này mà nó lớn lên thì rất đẹp. Xin lỗi quý vị, mình ở con mình lãng tử giang hồ mà cũng có cái xào đồ mình bỏ ra bên ngoài cái cho nó đừng có vào cái khung hình kỳ quá ha các bạn ha. Mình ở có một mình ở đây thôi, cho nên là nó bề bộn dữ lắm. Cuộc sống giang hồ mà, cho nên là nhà cửa nó bề bộn lắm các bạn. Đây một cây nữa nha các bạn. Cây này cũng là cây mai cúc bi. Mình tỉa lá đi cho nó lên lá mới các bạn. Chứ nó nhỏ xíu này thì chắc cũng không có bông gì đâu. Mình cũng để lên cái chậu. Mình đang tập chơi. Rồi bây giờ nhà mình còn có một cái cây xoài rất là to. Dạ. Nhưng mà không có người chăm sóc cho nên là nó chẳng có trái các bạn ơi. Không có trái. Bông thì rất là nhiều nhưng mà rụng hết trơn các bạn. Còn một cái nữa để khoe với các bạn là có một hầm cá nha các bạn nha.
để mình sẽ lấy còn một chút cám. Mời các bạn đi ra sau hè nhà mình để xem coi là cái hầm cá này nó còn không. Hoang phế quá phải không các bạn? Bồn nước đây các bạn này, hoang phế, không có người chăm sóc gì hết. Mình thì đi làm suốt ngày. Mình sẽ đây mình có cái hầm cá nha các bạn ha. Các bạn có thấy không? Đây mình lúc trước là mình gõ, mình tạo một cái phản xạ có điều kiện, giống như là cái phản xạ của bắp lốp hồi xưa mình học các bạn. Giờ mình gõ nha. Mình gõ xuống một cái thì cá nó sẽ về này. Giờ mình, các bạn thấy không? Các bạn thấy mình gõ xong cái mặt sóng nó dậy sóng ở địa hết trên, mình cho nó ăn các bạn nha. Các bạn thấy không? Chưa thấy lên. Chưa thấy lên, lâu quá rồi mình không có cho nó ăn. Để xem coi nó còn hay không. Có rồi các bạn ơi, nó bắt đầu tới rồi. Có một vài con thôi. Mình đi nhiều quá. Rồi không có ai chăm sóc. Bắt đầu nó lên, các bạn thấy không? Các bạn thấy là bắt đầu khi mình gõ cái vô như vậy thì nó nghe được cái tiếng gõ, nó bắt đầu tới rồi đó. Nhưng mà do mình ít có về, ít cho ăn cho nên là nó cũng nhát rồi, nó sợ. Đó, thấy một vài con rồi phải không các bạn? Có dịp là mời các bạn về đây, mình sẽ chiêu đãi với các bạn một món cá tại nhà quê nha các bạn ha, món cá cha. Hồi trước mình nuôi cả cá rô phi, rồi cá tai tượng nữa các bạn. Nhưng mà không có người chăm sóc, rồi nó cũng hao hụt đi nhiều, không có cái gì cho ăn nữa các bạn. Lâu lâu mình mới về thì mình mua một ít cá mình cho nó ăn thôi. Đó rồi, bắt đầu nó đang lên này nha các bạn ha. Các bạn kiên nhẫn một chút. Nó cũng chờ đợi mình cả tuần lễ mới về một lần cho nó ăn đây nè. Loài cá hay là các cái loài vật thì nó cũng đều trung thành với con người hết. Mình lúc trước mình có nuôi một con chó cũng vậy nữa. Mình bỏ mình đi cả tuần lễ mà nó vẫn cứ kiên nhẫn chờ đợi mình. Nó thấy mình từ xa là nó đã chạy ra nó đón mình rồi. Mình lỡ mà mình có la nó cũng chẳng giận hờn gì. Không giống như con người của mình phải không các bạn? Con người bạn bè mà lỡ mình có lỡ lời một chút là họ giận mình rồi. Nhưng mà các loài động vật thì nó chẳng biết giận hờn gì mình đâu. Mà lúc nào nó cũng trung thành, nó chờ đợi mình về. Ít rồi các bạn này. Cũng còn nhưng mà ít nha các bạn ha. Thấy là ít. Rồi ở quê này cũng có dừa nữa nha các bạn. Đó, các bạn về quê mình có thể là bẻ dừa để đãi các bạn được không? Được nha các bạn ha. Cá bắt đầu lên rồi đó các bạn ơi. Cá bắt đầu lên nhiều rồi đó. Thôi có một dịp khác, có gì khác mình sẽ mời quý vị về thăm lại kỹ hơn. Đây là có một cái cây gọi là cây gì ha các bạn ha. Cây đào tiên. Truyền thuyết là khi mà Tôn Ngộ Không với Bắc Giới đi vô cái vườn đào tiên á, là ăn vào những cái đào tiên này là được trường sinh bất tử này nha các bạn ha. Hoang phế hết các bạn ơi. Hôm nay là mình về nhà để chuẩn bị lặt những cái cây mai này để đón Tết các bạn. Mỗi một độ xuân về thì chúng ta lại chuẩn bị sửa sang, lau chùi nhà cửa
vệ sinh giường chiếu, rồi chăm sóc cây cảnh. Đặc biệt là những cái cây mai thì đòi hỏi chúng ta phải lặt hết những cái cũ đi, những cái lá già nua thì mình phải lặt bỏ hết, thì mới hy vọng rằng nó sẽ đem tới cho chúng ta một cái mùa bông rực rỡ. Chứ chúng ta cứ nuối tiếc những cái quá khứ, nuối tiếc những cái lá già úa này mà chúng ta không lặt bỏ thì không bao giờ mà nó cho chúng ta những cái cành bông đẹp được. Đó cũng là một cái triết lý ở đời người. Vâng, hy vọng rằng lần này quý vị về thì sẽ hiểu được cái cảnh nhà quê của mình nhiều hơn. Quý vị thấy bề bộn quá không ạ? Sách vở của mình cũng hoang phế để ở đây rồi, chẳng có ai dọn dẹp nên chắc bao nhiêu là sách vở mối mọt hết rồi các bạn. Rồi thôi, hôm nay nhân dịp cái ngày cuối tuần, mình mời các bạn đi thăm một vòng để các bạn hiểu được cái cảnh của miền quê đang là chuẩn bị đón Tết thế nào. Trong số các cái hoạt động đón Tết đó có cái hoạt động lặt lá mai để chuẩn bị cho một cái mùa xuân sặc sỡ những cái màu sắc cả về thiên nhiên lẫn màu sắc ở trong mỗi tâm hồn chúng ta. Hy vọng rằng chúng ta sẽ có một mùa xuân hạnh phúc, và mỗi một người chúng ta chuẩn bị con người mới, cả tâm hồn chúng ta cũng mới để đón nhận cái mùa xuân sắp tới. Xin kính chào quý vị.